Xin chào quý thầy cô. Thì Huy Phúc hôm nay rất là vui khi gặp lại quý thầy cô trong cái buổi học lần 2 này. Thì hôm nay Huy Phúc xin muốn giới thiệu quý thầy cô về trường học công nghiệp và cùng quý thầy cô đến thăm lớp học của cô Thuận. Xin mời quý thầy cô cùng đi cùng với Huy Phúc. Xin chào chị Thuận. Dạ, chào Phúc. Chị Thuận có thể cho Phúc và quý thầy cô biết là nhóm sinh viên của chị Thuận hồi nãy là đang làm gì không bạn? Chào quý thầy cô, chào Phúc. Đây, cái nhóm sinh viên của chị là chị cho các em làm một cái buổi sinh hoạt ngoại khóa. Tức là chị cho các em sau cái buổi học căng thẳng đó, các em sẽ tập trung lại làm một cái công việc xã hội nào đó. Và đây là một công việc mà chị cho các em làm để làm cái đèn trung thu, để mà sắp tới sẽ đi tặng cho những các em nhỏ ở những cái trung tâm mà nuôi dạy trẻ có vấn đề, hoặc là đi tới những cái trường học mẫu giáo nhỏ. Và như thầy cô và Phúc thấy thì các em sẽ rất là vui vẻ, sau cái giờ học căng thẳng sẽ có một cái sự gọi là hoạt động ngoại khóa khác nữa. Oh wow, em nghĩ đây là một ý tưởng hay, tạo sân chơi cho các em. Mà chị biết không, hôm nay mục đích em đến đây á là để bàn với chị về cái lớp học, cái phần học thứ hai của chúng ta hôm nay, về phần pre-learning trong week 2. Thì hy vọng em với chị sẽ cùng thảo luận trong phần 2 này có thể mang đến quý thầy cô một cái phần giới thiệu hay và hấp dẫn hơn, sinh động hơn như phần 1 như chị em mình đã làm. Kính thưa quý thầy cô, bây giờ thì Thuận và Phúc sẽ thảo luận để giới thiệu về cái phần 2 của chương trình học của mình. Và để có thể hiểu được và rõ hơn về phần 2 thì Thuận với Phúc muốn gọi là tóm tắt lại phần 1. Em xin lỗi là em ngắt lời chị một xíu. Thì hôm nay Phúc nghĩ này nè, là hôm nay trời cũng đẹp và thời tiết cũng rất là thoáng mát. Thì em Phúc nghĩ là thay vì chúng ta là ngồi trong phòng rồi không khí rất ngột ngạt, thì liệu là chúng ta có thể ra ngoài sân trường ngồi thảo luận với thầy cô về nội dung chính của tuần học 2 hôm nay. Thì Phúc nghĩ là thay vì chúng ta cứ truyền đạt một cái thông điệp mới nào đó bằng phương pháp PowerPoint, phương pháp cổ truyền thì có thể gây nhàm chán, thì chúng ta có thể thay đổi không khí buổi nói chuyện. Thì đây cũng một cách thay đổi phương pháp truyền đạt kiến thức. Thì với hy vọng là thay đổi không khí, thay đổi phương pháp nói chuyện của chị em mình hôm nay thì sẽ tạo cho quý thầy cô một sự phấn khởi hơn, một cái động lực hơn để có thể là hứng thú hơn để tiếp thu cái phần bài học của phần 2 này. Chúng ta cùng đi chị nhé. Rồi, đúng rồi Phúc, ý của em rất hay. Bây giờ chị em mình sẽ đi để ra một cái phương pháp tiếp cận mới về những cái kiến thức mới, về những cái việc mà có thả trong cái không gian của mình sáng tạo, và mình sẽ tư duy ở trong cái không gian đó. Chị Thuận, Phúc nghĩ là ở chỗ này là mình có thể ngồi để có thể bắt đầu buổi thảo luận chúng ta được rồi đấy. Thì nội dung chính của học hôm nay của chúng tôi á là muốn mang đến quý thầy cô là nhắc lại một số kiến thức cũ ở trong phần tuần 1 quý thầy cô đã học, và đồng thời là sẽ giới thiệu quý thầy cô phần kiến thức của tuần 2, đó là gồm có Paul and Elder và sau đó còn có Design Thinking nữa. Như vậy thì trong tuần trước quý thầy cô và cùng với Phúc và Thuận đã thảo luận về một số vấn đề của cái của chuyên đề thứ nhất. Và hôm nay thì Thuận với Phúc cũng muốn nhắc lại những cái kiến thức mà chúng ta đã tìm hiểu ở cái chuyên đề 1, đó là các bên liên quan về động lực thay đổi cho Right for Change. Cũng có thể những kiến thức về dạy học theo kiểu STEM, thang đo Bloom, dạy học sinh viên ở mức độ nhận thức cấp cao, và cách học theo Cobb Style. Vì vậy hôm nay thì Huy Phúc cùng chị Thuận muốn chia sẻ đến quý thầy cô ví dụ một số lớp học của Huy Phúc và chị Thuận đã áp dụng dạy sinh viên ở mức độ nhận thức cao hơn. Chỉ đơn thuần là những lớp học rất là đơn giản, áp dụng theo thang nhận thức ở Bloom Taxonomy hoặc dạy học theo Cobb Style. Và để quý thầy cô có thể hình dung ra được là việc áp dụng cách dạy học này không hoàn toàn khó khăn, và chúng ta có thể sử dụng rất là trong những lớp học rất là đơn giản. Hy vọng trong 10 phút ngắn ngủi này, quý thầy cô sẽ có những cái động lực và sáng kiến để thay đổi phương pháp giảng dạy, làm sao cho sinh viên của mình cảm thấy hứng thú hơn trong việc học và nâng cao cái nhận thức về cái môn học đó, cũng như là nâng cao kiến thức cho sinh viên để tiếp thu một cách tốt nhất.
Và Huy Phúc cũng muốn nhấn mạnh với quý thầy cô một điều là việc dạy học đối với cho sinh viên ở mức độ nhận thức cao không phải lúc nào cũng có thể là bắt buộc là phải làm một cái dự án đồ sộ hoặc là gì đó rất là to tát. Chỉ đơn thuần là những lớp học với một số biến tấu trong quá trình dạy học thì cũng có thể đạt cho sinh viên của chúng ta ở mức độ nhận thức 2. Xin mời quý thầy cô chị Thuận và Huy Phúc cùng tham quan lớp học của Huy Phúc và chị Thuận. Lớp học đầu tiên mà Huy Phúc muốn giới thiệu đến quý thầy cô đó là lớp cơ lý thuyết dành cho các em sinh viên năm 2 của khoa cơ khí. Thì trong lớp học này, Huy Phúc có sử dụng Flipped Lessons, đó là cho các em sinh viên xem bài giảng mà Huy Phúc đã quay trước ở nhà và đăng lên trên kênh YouTube. Và khi đến lớp, Huy Phúc cho các em làm một số bài tập thật đơn giản để kiểm tra xem vì các em xem video bài giảng ở nhà có hiểu được những kiến thức mà Huy Phúc đã truyền đạt hay không. Và quý thầy cô có thể thấy là một ví dụ bài tập về cân bằng vật rắn rất là đơn giản như gồm một thanh. Và với mức độ bài tập này á, thì mức độ nhận thức của các em mà Huy Phúc muốn kiểm tra chỉ có thể là mức độ nhận thức ở độ nhớ và hiểu trong thang của Bloom. Và quý thầy cô thấy đó, trong video thì các em làm việc theo nhóm và thảo luận rất sôi nổi. Và sau một số bài tập đơn giản, Huy Phúc tiếp tục cho các em giải quyết một số bài toán ở mức độ cao hơn. Với bài toán này, đòi hỏi các em ở mức độ cao hơn đó là mức áp dụng. Và quý thầy cô có thể nhìn thấy ở ví dụ đây, ở trên đây, thì từ một thanh cân bằng như Huy Phúc đã giảng trước ở nhà cho các em, thì các em đã làm việc với bài toán 2 thanh cân bằng. Thì với mức độ này thì đòi hỏi các em có sự áp dụng những kiến thức, những bài toán trước để có thể giải quyết bài toán thứ hai. Và như vậy quý thầy cô thấy đó, chỉ việc áp dụng và thay đổi rất nhỏ trong cách ra bài tập và mà Huy Phúc đã có thể nâng cao mức độ nhận thức của các em từ mức độ hiểu, nhớ lên mức độ vận dụng trong thang Bloom. Và việc cho các em làm việc theo nhóm cũng góp phần tạo ra cho các em kỹ năng giao tiếp, biết phân công công việc cho các thành viên trong nhóm để trong một khoảng thời gian nhất định các em có thể đưa ra những hướng giải quyết vấn đề. Và buổi học được kết thúc bằng việc Huy Phúc tóm tắt lại lý thuyết phần này và ghi chú cho các em những lỗi sai cơ bản trong quá trình giải bài. Như vậy, quý thầy cô có thể thấy các em sinh viên tự học, tự đưa ra hướng giải quyết bài toán sẽ giúp các em hiểu và nhớ bài nhanh hơn. Và đặc biệt hơn, lớp học không hề buồn tẻ mà ngừng lại rất sôi nổi. Tôi xin giới thiệu với quý thầy cô về một trong những phương pháp mà áp dụng trong lớp học, đó là sự kết hợp giữa phương pháp Think Pair Share, Teamwork và Project Belonging. Đây là lớp học về thiết kế vi mạch số. Đầu tiên, giảng viên đưa ra một yêu cầu về thiết kế, đó là thiết kế các cổng logic dựa trên các transistor và sử dụng phần mềm để layout. Sau đó, hướng dẫn sinh viên về phần lý thuyết căn bản transistor, về công nghệ tích hợp các transistor chuyên nhân của IC và một vài thiết kế căn bản để từ đó tạo ra nền tảng để các em có thể có kiến thức và bắt đầu phát triển và thiết kế cái cổng logic mà được giao cho từng nhóm. Giáo viên sẽ cung cấp thêm những tài liệu mà nhóm sinh viên cần khi nhóm đã trao đổi với nhau và phát hiện rằng là mình thiếu những kiến thức gì, những phần mềm gì để hỗ trợ từ giáo viên. Các em có thể lên trực tiếp giáo viên để xin hoặc có thể online để lấy. Sau đó, các nhóm bắt tay chia việc thiết kế và layout. Các em trao đổi với nhau, nhờ vậy các em sẽ ôn lại kiến thức với nhau để nhớ, để hiểu và áp dụng. Đồng thời cũng học thêm về cách sử dụng một phần mềm mới và vẽ layout để kiểm tra nó. Giảng viên sẽ đi tới từng nhóm, giúp các em những vấn đề mà nhóm không thể giải quyết được. Từ đó giúp các em tiếp tục phát triển thêm tư duy để giải quyết vấn đề được đề ra. Sau khi quan sát từng nhóm, tìm ra những vấn đề gặp phải chung và khi hết thời gian đề ra, giáo viên sẽ nói lên vấn đề chung mà các nhóm gặp phải. Sau đó cho từng nhóm lên thảo luận và trình bày những cái kết quả của nhóm mình làm. Trước khi giáo viên đưa ra một cái kiến thức chung để rồi các nhóm phát hiện ra là mình đã sai chỗ nào và cần khắc phục nó như thế nào. Thông qua việc trình bày nhóm giúp cho các em tự tin trong việc trình bày và từ đó giúp các nhóm thảo luận, học hỏi lẫn nhau, sẽ làm cho lớp học trở nên tích cực và thú vị hơn vì các em được làm, được nói, được giáo viên chỉnh sửa và được củng cố kiến thức. Hy vọng là sau khi quý thầy cô tham quan được lớp học của Phúc và lớp học của cô Thuận thì quý thầy cô có thể thấy là việc dạy học theo thang Bloom Taxonomy hoặc Golf Style là một việc rất là đơn giản và chúng ta có thể áp dụng trong những lớp học hàng ngày của chúng ta. Mong rằng là theo như là sự tham quan về cái phương pháp giảng dạy của Phúc và Thuận
Thì hy vọng là các thầy cô sẽ giúp cho sinh viên có thể quen về cái phương pháp giảng dạy để nâng cao cái nhận thức của sinh viên và biết cách tổ chức làm việc theo nhóm một cách có hiệu quả hơn. Và chính cái điều này đã tạo tiền đề cho việc dạy học STEM của chúng ta sau này, và tiến hành dạy học theo Power and Elder Critical Thinking hoặc là Design Thinking mà quý thầy cô sẽ được làm quen trong những chuyên đề tiếp theo sẽ được trình bày bởi các thầy cô ở trường đại học sư phạm kỹ thuật và trường đại học Bách khoa Đà Nẵng. Đến đây thì Huy Phúc và chị Thuận xin kết thúc buổi thảo luận của chúng tôi ngày hôm nay với mong muốn là thay đổi không khí của buổi thảo luận, thay đổi cách tiếp cận kiến thức mới, thì quý thầy cô sẽ có nhiều sự linh động, nhiều sự hứng thú hơn trong việc xem và nghe buổi thảo luận của chúng tôi hôm nay. Như vậy thì xin chào và hẹn gặp lại quý thầy cô trong những chuyên đề sau. Dạ, xin chào và hẹn gặp lại quý thầy cô. Xin chào quý thầy cô.